Mạng y tế, vì sức khỏe cộng đồng. Chào bạn, bạn đang nghe audio chuyên mục cây thuốc quanh ta trên website mạng y tế.vn. Tự hào sâm ngọc linh Việt Nam. Không phải ai cũng biết, hiện nay nước ta cũng đang sở hữu một giống sâm quý hiếm, được xếp vào top 5 loại sâm có giá trị bậc nhất thế giới, trở thành niềm tự hào của dân tộc Việt Nam. Đó là sâm ngọc linh, sâm của người Việt. Hình ảnh sâm ngọc linh Việt Nam. 1. Lịch sử phát hiện loài sâm quý. Sâm ngọc linh có tên khoa học là Panax vietnamensis, thuộc chi Panax L. Họ nhân sâm Araliae là loại cây thảo sống nhiều năm, có thể cao đến 1m1, thường mọc thành từng đám dưới tán rừng. Thuở ban đầu, nó vốn chỉ được xem như một loại củ dại hay cây thuốc giấu, mà chỉ có các già làng của đồng bào dân tộc C đang biết sử dụng để chữa trị cho những người bị bệnh nặng, hoặc làm thuốc tăng sức lực chống mệt mỏi khi đi rừng dài ngày. Đến năm 1973, đoàn điều tra dược liệu Ban dân y khu 5, do dược sĩ Đào Kim Long và Nguyễn Châu Giang hướng dẫn, đã phát hiện một loài Panax mọc thành quần thể tại vùng núi Ngọc Linh, ở độ cao 1.500 đến 2.000 mét, thuộc địa phận hai tỉnh Kon Tum, tỉnh Quảng Nam. Nhóm nghiên cứu dựa vào hình dáng thân rễ và đặt tên chúng là sâm đốt trúc Panax articulatus. Bắt đầu từ năm 1974, loài sâm này được gọi với tên khác là sâm K5 để đánh dấu bước đầu phát hiện lịch sử tại vùng Liên khu 5. Sau này, Hà Thị Dụng cùng nhà khoa học Liên Xô Aziruski căn cứ vào tài liệu đầy đủ, mới xác định chính xác đây là một loài sâm mới của thế giới, lần đầu tiên gặp ở Việt Nam, và đã đặt lại tên là sâm Việt Nam, Panax vietnamensis haegrasv. Tuy nhiên, tên gọi sâm ngọc linh vẫn có nhiều ý nghĩa cụ thể hơn. Tính đến thời điểm đó, sâm ngọc linh trở thành loài sâm thứ 20 được phát hiện trên thế giới. Núi Ngọc Linh, nơi tìm thấy sâm ngọc linh 2. Tại sao sâm ngọc linh được xếp vào loại sâm tốt nhất thế giới? Có hai lý do để sâm ngọc linh trở thành một trong những loại dược liệu thượng đẳng của thế giới. Thứ nhất, thành phần saponin vượt trội hơn hẳn các loại sâm khác. Để đánh giá về giá trị và chất lượng của nhân sâm, người ta thường dựa vào hàm lượng và thành phần saponin chứa trong nó. Có nghĩa là, giá trị và chất lượng của một loại sâm sẽ tỷ lệ thuận với hàm lượng và thành phần saponin mà nó có. Đối với sâm ngọc linh, hàm lượng saponin được coi là cao nhất, cao hơn cả sâm Hàn Quốc và sâm Mỹ về cả hai chỉ tiêu trên. Hơn 50 luận án tiến sĩ đã chứng minh điều đó. Dựa vào các phương pháp nghiên cứu cấu trúc hiện đại, đặc biệt là phổ cộng hưởng từ hạt nhân, khối phổ, các nhà khoa học đã xác định được phần dưới mặt đất, thân và rễ củ của sâm ngọc linh chứa đến 52 loại saponin, trong đó có 26 hợp chất có cấu trúc hóa học thường thấy trong sâm Triều Tiên, sâm Mỹ, sâm Hàn Quốc, và 26 hợp chất có cấu trúc hoàn toàn mới, chưa từng công bố trong các loại sâm khác. Đặc biệt, sâm ngọc linh chứa một hàm lượng rất cao các saponin, nhóm Damaran, có cấu tạo O-cotion, là mayonnaise, R1 và R2, trong đó là M, R2, chiếm tới hơn 50% hàm lượng saponin toàn phần, cao gấp 42 lần hàm lượng của hợp chất này trong sâm Nhật Bản. Sự hiện diện của 26 Damarange saponin mới và hợp chất myonoside R2 với hàm lượng cao đã góp phần hình thành một số tác dụng dược lý mới đặc hiệu của sâm ngọc linh. Các bộ phận trên mặt đất như lá và thân sâm ngọc linh cũng chứa 19 loại saponin, nhóm Damaran, trong đó có 8 saponin có cấu trúc mới. Ngoài thành phần chính là saponin, sâm ngọc linh còn chứa 17 loại axit amin, 20 loại vi khoáng chất, tinh dầu 0,1% và 17 loại axit béo với 0,53%. Trong đó, quan trọng nhất là axit linolenic và linonic là những hợp chất có tác dụng chống lão hóa tế bào. Thứ hai, có tác dụng dược lý đặc hiệu ngoài tác dụng của họ nhân sâm nói chung. Tác dụng của sâm ngọc linh được tập trung nghiên cứu sâu từ những năm 1978 trên cả thực nghiệm và lâm sàng. Kết quả cho thấy, ngoài những tác dụng tiêu biểu của họ nhân sâm,
Sâm ngọc linh còn có thêm những tác dụng dược lý đặc hiệu riêng như giải lo âu, chống trầm cảm, chống oxy hóa, kháng khuẩn, vân vân. Dưới đây là tóm tắt kết quả nghiên cứu về tác dụng và cơ chế tác dụng của sâm ngọc linh. 1. Những kết quả nghiên cứu về tác dụng dược lý thực nghiệm. Tác dụng 1. Tác dụng kích thích thần kinh trung ương. Tùy theo liều sử dụng. Ở liều 10 đến 100 mg trên kg, sâm ngọc linh có tác dụng kích thích hệ thần kinh trung ương, điều hòa hoạt động của não bộ khi bị gây rối loạn phản xạ, làm gia tăng tính vận động tự nhiên. Trong khi ở liều 0,5 đến 2 g trên kg thể hiện tác dụng ức chế hệ thần kinh trung ương. Tác dụng 2. Tác dụng tăng lực, thể hiện ở những liều rất nhỏ, từ 5 đến 100 mg trên kg, theo cơ chế tác động tương tự như sâm Triều Tiên, nghĩa là làm gia tăng sự sử dụng chất nền lipid có năng lượng cao và hạn chế sử dụng nguồn hydrat carbon. Tác dụng 3. Làm hồi phục lại số lượng hồng cầu, bạch cầu và tiểu cầu bị giảm do chiếu xạ nhanh hơn so với lô không dùng sâm. Tác dụng 4. Tăng cường sinh lý ở cả nam và nữ, thể hiện rất rõ ở những trường hợp suy nhược sinh dục, thông qua việc kích thích hoạt động của tuyến lên não bộ. Tác dụng 5. Giảm đau, kháng viêm trên các mô hình gây đau xoắn bụng, bằng axit acetic, mô hình gây viêm cấp hoặc mãn, theo cơ chế kích thích hoạt động của trục tuyến yên, tuyến thượng thận. Tác dụng 6. Điều hòa hoạt động tim mạch, nâng cao huyết áp trong các trường hợp hạ huyết áp do mất máu. Ở liều 50 đến 500 mg trên kg, sâm ngọc linh còn thể hiện tác động phòng chống xơ vữa động mạch, theo cơ chế giảm cholesterol huyết, giảm lipid toàn phần và lipoprotein, tăng hàm lượng HDL cho lipoprotein có nhiệm vụ vận chuyển cholesterol vào nội bào. Tác dụng 7. Tác dụng kháng khuẩn trên các chủng vi khuẩn Gram, nhất là trên chủng vi khuẩn Streptococcus gây viêm họng. Sâm Việt Nam có tác động hiệp lực với một số kháng sinh thông dụng như erythromycin, ampicillin, tetracycline, Bactrim và không gây ảnh hưởng trên hệ vi khuẩn lành tính ở ruột như các kháng sinh. Tác dụng 8. Tác dụng chống stress. Tác dụng này thể hiện rất rõ ở sâm ngọc linh trên cả stress vật lý và stress tâm lý. Tác dụng này chủ yếu do hoạt động của hợp chất MR2. Sâm Việt Nam và MR2 giúp phục hồi các rối loạn chức năng do stress gây ra như làm mất cảm giác đau, loét dạ dày, giảm khả năng miễn dịch vân vân. Trong khi đó, sâm Triều Tiên không có tác dụng này. Tác dụng 9. Tác dụng phòng chống trầm cảm. Sâm Việt Nam được chứng minh là có tác dụng chống trầm cảm ở liều uống một lần 200 mg trên kg và liều 50 đến 100 mg trên kg khi được cho uống trong thời gian 7 ngày. Myonoside R2 3,1 đến 12,5 mg trên kg. Tiêm liều phúc mô cũng đã được chứng minh có tác dụng chống trầm cảm trên súc vật bình thường. Tác dụng 10. Tác dụng giải lo âu. Myonoside R2 liều 12,5 mg trên kg có tác dụng giải lo âu ở súc vật, thí nghiệm tương tự diazepam. Tác dụng 11. Các tác dụng khác cũng được chứng minh trên thực nghiệm. Hạ đường huyết ở liều 50 mg trên kg. Phòng chống ung thư, kích thích miễn dịch, theo cơ chế làm tăng chỉ số thực bào của bạch cầu. Kích thích hoạt động của hệ thống lưới nội sinh chất, bảo vệ và tái tạo tế bào gan. Trên mô hình cắt bỏ phần gan và chống lão hóa, trên sự lão hóa gây bởi stress. 2. Những kết quả đánh giá lâm sàng. Các nghiên cứu về dược lý lâm sàng của sâm Việt Nam được thực hiện tại Viện Nghiên cứu Sức khỏe Người có tuổi, Hà Nội, giáo sư Phạm Khuê và Cộng sự Quân y Viện 175 thành phố Hồ Chí Minh, giáo sư Đỗ Đình Luận và Cộng sự Viện Điều dưỡng thành phố Hồ Chí Minh. Theo dõi trên các bệnh nhân tình nguyện, do Bộ phận Dược lý Trung tâm Sâm Việt Nam thực hiện từ năm 1982 đến năm 1986. Kết quả cho thấy, bệnh nhân cảm thấy giảm mệt mỏi, ăn ngon, ngủ tốt, tăng thể trọng, tăng thị lực, hoạt động trí lực và thể lực được cải thiện tốt. Các chỉ số sinh hóa của cơ thể tăng lên như dung tích sống, chỉ số tryptophan, tỷ số Ag, số lượng hồng cầu, hemoglobin và hematocrit.
Trường hợp suy nhược thần kinh và sinh dục được cải thiện. Sâm ngọc linh còn thể hiện có tác dụng hiệp lực tốt đối với kháng sinh, nâng cao huyết áp, trong trường hợp huyết áp thấp, nâng cao thể trạng và tăng sức đề kháng, do lao động quá tải và giúp phục hồi nhanh sau phẫu thuật dạ dày. Có tác dụng làm dịu và giảm đau trong viêm họng, giúp bệnh nhân dễ thở và làm long đờm. Trong các bệnh lý phế quản và phổi, ngăn chặn sự tái phát của các cơn hen. Có tác dụng hiệp lực đối với các thuốc hạ đường huyết trong điều trị bệnh tiểu đường. Như vậy, sâm ngọc linh ngày càng chứng minh là một loài sâm quý không chỉ của Việt Nam và cả thế giới. Chính vì thế, việc bảo tồn, phát triển và đẩy mạnh, nuôi trồng sâm ngọc linh là một việc làm hết sức cần thiết để phục vụ chăm sóc sức khỏe cộng đồng rộng rãi và hiệu quả hơn. Tiến sĩ, lương y, Phùng Tuấn Giang, Chủ tịch Viện Nghiên cứu Phát triển Y Dược Cổ truyền Việt Nam. Nội dung bài viết đến đây là kết thúc. Nếu bạn có thắc mắc, câu hỏi gì xin hãy chia sẻ bình luận bên dưới bài viết này. Mời bạn hãy đăng ký kênh Mạng Y tế, chia sẻ bài viết này tới bạn bè và theo dõi thêm những audio tiếp theo. Hy vọng bài viết này sẽ đem lại cho bạn nhiều điều bổ ích. Chúc bạn luôn mạnh khỏe.